Dạ, hello Mập, hello mọi người nha. Cái ghế này sao kỳ vậy? Hello Vô Tây, hello Xíu Ca, hello Ngọc Thành, hello, ủa lá lốt, trời ơi lá. Hello Bùi Thanh, hello Leo. Rồi, hello mọi người. Chào Thạch Thích Sống Ảo, hello Phước Lộc, hello Quang Anh, chào Kiết, chào Huy, chào Nai, chào Linh, chào bé Ngọc, chào Mãi Yêu Người, chào Hưng Bít Bốc, chào Mèo, chào Nguyễn Thị Hà 999, chào Bữa Ke. Không, em chỉ kiểm tra là em cứ show mình rồi đi. Vâng. Ai nhỉ? Thôi, chào trưởng lão luôn là chốt hạ. Chốt hạ chào trưởng lão. Hello Shinichi, hello Cúng Lầy, hello Huy 366. Ok nha, hello anh Tuấn. Bài đầu tiên hát bài liên quan đến hello luôn. Đó là bài Hello Việt Nam mọi người nghe nhé. Hello người dân. Hello Khang Nguyễn. Hello anh cổ, hello Susu. Hello Bander. Mọi người nghe Hello Việt Nam nha. Hello Việt Nam luôn nè. Tell me all about this name that is difficult to say. It was given me the day I was born. Want to know about the stories of the empire of old. Say more of me than what you dare to say. All I know of you is on the size of a film by Kamala, the helicopter's roar. One day I touch a sign. One day I finally know my soul. Say hello, Vietnam. Tell me all about my color, my hair, and my little feet that have carried me every mile of the way. Want to see your house, your street. Show me all I do not know. More than something's light in my guest light of gold. All I know of you is on the size of a fin by Kamala, the helicopter's roar. One day I touch a soul. One day I finally know my soul. One day I'll come to you to say hello. Made of stone was over me. My dream that leads me through the fields of rice. In freer, in the light, I see my kin. I touch my tree, my rose, my begin. One day I talk to say. One day I finally know my soul. Nhiều hôm nay mọi người thấy đây có gì khác thôi mọi ngày không?
có cái bông tai. Cảm ơn cúng lầy nha. Ok, để Ly xem Ly còn nhiều pin không. 39%. Ok, chờ luôn nha. Ly để Ly stream trên Facebook nha. Thực ra ở stream trên Facebook á là phải đạt được hai yếu tố, ngày hôm nào mà xinh với lại là hát hay cơ. Hôm nay thì các bạn khen xinh rồi, còn hát hay thì chưa biết. Để Ly làm gì quên mất rồi. À, stream nha. Chào Cún. Hello Phong Linh. Hy vọng là cũng xinh luôn. Rồi sao mà để cho mọi người thấy mình được xinh ta. Gió Càng Long. Hello. Hello Gin ạ. Gặp lại. Xinh chưa? Mình xinh chưa Facebook ơi? Ôi xinh rồi, xinh rồi. Wow. Ôi trời ơi, chặt một phát là lại hết xinh. Rồi. Hello, hello, hello. Rồi, chào Ngọc. Ly sắp lấy chồng sao mà đẹp quá. Ủa liên quan gì? Người không có chồng mới là người đẹp chứ. Hình như nó hơi bị giật giật phải không quý vị? À rồi. Bài gì nữa nhờ? Hello Sunrise. Như bây giờ anh Sunrise mới xem. Mơ một hạnh phúc hả? Nơi ấy con tìm về. Để Ly, hồi nãy Ly có thấy một yêu cầu mà Ly ha. Thế giới ảo tình yêu thật. Thôi hát bài đó đi, cho vui. Ly đang show ở trên Ly đang show ở trên room 99 nha mọi người vào chơi. Hát Ly hát nhạc cải lương nè. Thế giới ảo tình yêu thật. Ly gọi thể loại này là thể loại cải lương vì nó hơi sến súa tí. Bích nữ, bích nữ, bích nữ đâu. Đây đây. À, Thiên, hello Thiên Bình. Hello Trà. À, Ly đang ở room 99 nha. Mọi người vào trong room này chơi với Ly. Trên này đang có 728 mem, đông vui lắm. À, điện thoại không vào được. Mọi người xem trên máy tính mới được nhé. Chào Yên Uyên. Bài phát hại đời con Ly không biết. Room 99 nha. Có bao yêu thương em này cũng trao cho anh rồi. Dẫu biết anh chưa bao giờ để ý, cứ loay hoay theo từng cảm xúc mãi xoay vòng, chẳng thể nào mà thoát ra dòng suy nghĩ. Nụ cười duyên dáng, đôi mắt hiền hòa, cứ mỗi khi cười là em như chết lặng. Người ở một nơi, em ở một trời. Tình yêu online nhưng em sẽ thật thà nói với anh. Em muốn bay xuyên thời gian, xuyên không gian đến tới bên anh. Em muốn bước đi cùng anh trên đoạn đường đầy nắng. Hãy để cho em được yêu anh bằng tất cả những gì em đang có và sắp có và sẽ có. Chẳng cần biết em có làm sao thì em vẫn mãi yêu. Dẫu ở bên cạnh anh bao nhiêu cô nàng hơn em chẳng sợ gì đâu vì em to bằng cả thế giới này, nơi đó chỉ dành riêng cho anh.
cần lắm hả? Ok, chúc Ly hát cần lắm luôn nha. Ờ, không, Ly không biết sao mà được sao vàng á. Con có bao yêu thương em này cũng trao cho mập rồi, dẫu biết mập chưa bao giờ để ý. Thấp quá. Cứ lây hoay theo tình cảm xúc mãi xoay vòng, chẳng thể nào mà thoát ra dòng suy nghĩ. Nụ cười duyên dáng, đôi mắt hiền hòa, cứ mỗi khi cười là em như chết lặng. Người ở một nơi, em ở một trời, tình yêu ân lai nhưng em sẽ thật thà nói với ai. Em muốn bay xuyên thời gian, xuyên không gian đến tới bên anh. Em muốn bước đi cùng anh trên đoạn đường đầy nắng. Hãy để cho em được yêu anh bằng tất cả những gì em đang có và sắp có và sẽ có. Chẳng cần biết anh có làm sao khi em vẫn mãi yêu anh. Dẫu ở bên cạnh anh bao nhiêu chàng trai hơn em chẳng sợ gì đâu, vì em to bằng cả thế giới này, nơi đó chỉ dành riêng cho anh. Em muốn được yêu anh, em muốn được bên anh, muốn bước đi cùng anh trên đoạn đường đầy nắng. Hãy để cho em được yêu anh bằng cả những gì em đang có và sắp có và sẽ có. Chẳng cần biết anh có làm sao thì em vẫn mãi yêu anh. Dẫu ở bên cạnh anh bao nhiêu chàng trai hơn em, em chẳng sợ gì đâu, vì em to bằng cả thế giới này, nơi đó chỉ dành riêng cho anh. Em yêu anh. Hey, hello. Cảm ơn mọi người nha. Mãi không thấy lịch chị show hả? À, hôm nay có show, ngày mai cũng có show nữa nha. Hello Tuấn. Mình yêu nhau đi Bích Phương. Cảm ơn mọi người. Mập không là gì? Ồ, rằng em mãi ở bên. Mơ, mọi người thích bài gì? Rằng em, anh vẫn mãi yêu em. Đó là bài hát hay là đó là lời thông điệp gửi đến Ly vậy? Bài mơ hả? Bài mơ phải à, gửi đến Ly. Ê, hello anh Tấn Lương. Chị hát bài One Day Apologize. Oh, ok, Ly hát bài Apologize nha. Hình như hồi trước Ly có tìm được beat nữ rồi đúng không? Yeah, cảm ơn Toàn. À, đây đây. À, cái bài này chết cha, cái điện thoại nó thấy rồi sao coi lời được. Nga đi không có thuộc bài này. Câu đầu là gì ta? Câu đầu là gì ta? Bài này câu đầu là gì nhỉ? Thiên Bảo. Anh cái nhớ câu đầu thôi được ạ. Rồi nó tự tắt luôn. Thôi bỏ đi, bỏ đi. Bài khác nha. À rồi nè. I'm holding on your rope. Ok ok, hát lại nha. Giờ không có điện thoại để cái lời. Hello giáo sư Liêu Hồ. I'm holding on your rope, got me 10 feet up the crowd. Nhớ được một câu xong quên luôn, thôi bỏ đi.
đồng xanh. Đồng xanh, đồng xanh. Các bạn muốn nghe đồng xanh không? Để chút nữa hát lại bài đó nha, nếu mình đi có lời nha. Bình thường đi sẽ nhìn điện thoại nhưng mà bên đây điện thoại mắc stream rồi. All you hay không? Thôi, cố quá thì là quá cố. Đồng xanh gió dù êm và mây nâng bước chân em về. Từ khi có anh bên em, đời em như vần thơ. Đồng xanh hát xì rào, nắng thân tơ má em hưng hồng. Bên anh nồng nàn, yêu thương ngỡ ngàng như là từ bao lâu. Tình em rất mong manh, nhờ son nói. Xanh gió dù em và mây nâng bước chân em về. Từ khi có anh bên em, đời em như vần thơ. Đồng xanh hát dị dào, nắng thơm tơ má em ưng hồng. Bên anh nồng nàn, yêu thương ngỡ ngàng như là từ bao lâu. Tình em rất mong manh, nhờ gió xanh xưa để rồi ta thấy đôi tim lại nhịp chung. Tình yêu đôi ta trong veo như giọt sương mai vương vai em. Em sẽ giữ mãi mãi kỷ niệm tinh khôi khi ta về đây. Lời em hát, lời anh hứa, trao yêu thương mãi muôn đời. Hãy đi bên em để yêu thương được bay cao lại gần hơn nhé. Tình yêu đôi ta trong veo như giọt sương mai vương vai em gầy. Em sẽ giữ mãi mãi kỷ niệm tinh khôi khi ta về đây. Lời em hát, lời anh hứa, trao yêu thương mãi muôn đời. Hãy đi bên em để yêu thương được bay cao lại gần hơn nhé. Lại gần hơn nhé ai. Lại gần hơn nhé ai. Cảm ơn Sát. Cảm ơn Mập nữa. Tiếng Tây. Mặt Ly biểu à, nhìn Mặt Ly thấy hiền hả? Cũng hiền nè. Điện thoại fix. À vậy là điện thoại xem được rồi. Mọi người mà online không bằng máy tính được thì xem bằng điện thoại nha. Dữ bà nội. Hiền á, hiền mà. Rồi ok, mọi người muốn nghe bài gì nữa nè? Sau tất cả hay là Maps Tam sinh viên đi không biết. Hello hacker, suy nghĩ trong anh Ly không biết luôn. Say đi, Ly cũng không biết nữa. Bài phải đi thì bữa nay bữa giờ Ly hát nhiều rồi.
Impossible thì nó hơi khó. Có lẽ là Ly sẽ hát bài mơ. Bài đó khó lắm. One thing. 7 years chưa thuộc. Chết rồi, hôm nay bị khang cổ rồi. Hello Hoàng Vũ. Đếm bông nữa. Bông cái xuất hiện là thấy lên ngực đếm xuôi à. Bài 7 years chưa biết hát ông ơi. Ok, bây giờ đi hát bài cảm ơn Toàn. Bài gì nhỉ? Vừa mới nghĩ ra xong. Love Yourself nha. Các bạn nghe Love Yourself không? Đã quá trễ rồi, Ly đã bấm rồi. Các bạn mà không muốn nghe thì cũng phải nghe thôi à. All the times that you went to my parade, and all the clothes you get and you sing my name. You think it broke my heart, a girl for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I am. I didn't wanna write a song, I didn't want anyone thinking I still care at all. But you still hit my phone up, and baby I'd be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And when you told me that you hated my friend, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. Wanna write a song, I didn't want anyone thinking I still care at all. But you still hit my phone up, and maybe I'd be moving on. I don't wanna, oh, wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on, something you should go and love yourself. Times that you make me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Không biết các bạn Facebook còn xem nữa không mà Ly không thấy các bạn chat gì nữa hết nhỉ? Hay là bị mất rồi?
Cảm ơn Killer nha. À, các bạn trên Facebook có còn thấy, có còn nói chuyện không mà Ly không đọc được chat của các bạn nữa. Ồ, fade it nhiều quá, cho nên là không biết có nên hát bài đấy không hay là hát Glad You Came, chị chưa biết hát. Ok, hát tiếp Fade It nha. À, tiếng Hàn là Ly không hát được. Có, trên Facebook của Ly đang trực tiếp á. Facebook của Ly là Nguyễn Trang Ly nha, các bạn có thể lên xem. Hello Quang Tuyền. You are a shadow to my life. Did you feel lost? Another star, you fade away. Afraid of on the other side. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Of some fantasy. Mà bài này nó thì còn Ly hát cũng hơi chán rồi. Mấy các bạn nghe các bạn chán chưa? Thấp quá. Chưa bắt đầu tự yêu ta vừa mới. Giống cái này.
Rồi, ok, hát bài này nha. Sau tất cả, mình lại trở về với nhau. Tựa như chưa bắt đầu, tựa như ta vừa mới quen. Sau tất cả, lòng chẳng hề đổi thay. Từng ngày xa lìa khiến con tim bồi hồi, và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những lúc khi ta giận hơn, thầm trách nhau không một ai nói gì. Thời gian cứ chậm lại, từng giây phút sao quá dài, để khiến anh nhận ra mình cần em hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong em từng ngày, vì quá yêu anh nên không thể làm gì khác. Chỉ cần tâm anh luôn dành cho nhau những chân thành, mọi khó khăn cũng chỉ là thử thách, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Anh kia đồng thoại nha, cảm ơn các bạn đã nãy giờ tặng quà cho Linh. Sau tất cả, mình lại chung lối đi. Đoạn đường ta có nhau, bàn tay nắm chặt bấy lâu. Sau tất cả, mình cùng nhau sẽ chia. Muộn phiền không thể khiến đôi tim nhạt nhòa, và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những đôi ta giận hơn, thầm nhau không một ai nói điều gì. Thời gian cứ chậm lại, từng giây phút sao quá dài, để khiến anh nhận ra mình cần em hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong em từng ngày, vì quá yêu em không thể làm gì khác. Chỉ cần tâm mãi luôn dành cho nhau những chân thành, mọi khó khăn cũng chỉ là thử thách, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Giữ chặt bàn tay, mình cùng nhau đi hết bao tháng ngày. Mọi điều gian khó ta luôn vượt qua, để khiến ta nhận ra mình cần nhau hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong anh từng ngày, vì quá yêu em nên không thể làm gì khác. Chỉ cần tâm mãi luôn dành cho nhau những chân thành, mà khó khăn cũng chỉ là thử thách, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Hello bé Huỳnh. Ok, bài này lâu rồi chưa hát nè. Bèo dạt mây trôi nha. Cảm ơn em. Khi người mình yêu khóc, Ly không biết hát. Take it slow, Ly cũng không có beat, Ly không hát nha. Chỉ
Do You Mean Lee không có thuộc nha. I love you. Chắc là Lee sẽ hát bài I love you. I love you, I love you. I love you. I love you. chờ người nơi ấy hả? Ok, những cái bài dạng như chờ người nơi ấy này thì Lee ít hát nè. Cho nên là khi Lee nhận được yêu cầu thì Lee sẽ hát ngay, không có chần chừ. Rồi, nếu mà còn thời gian thì Lee sẽ hát bài Tiền của Min và bạn Cai Đạt nữa nha. Nó hát rồi, lại. Ngồi lại nhấp chén say, đang trong lòng mình những đắng cay. Ngày dài thấm thoát rơi, muốn quên đi những phận bèo trôi. Ngọc ngà cũng mấy phen, lâm trong buồn hoài cũng thấy quen. Ngồi buồn ngó tót sen, chắc sao cõi đời này đỏ đen. Chờ người nơi ấy về đây theo dấu yêu, chờ che cho nhau những đêm lạnh lùng. Chờ người đâu thấy người còn hoài xa cách xa, một mình trong đêm lắng nghe gió. Lại nhấp chén say, lắng trong lòng mình những đắng cay. Ngày dài thấm thoát rơi, muốn quên đi những phận bèo trôi. Ngọc ngà cũng mấy phen, lâm trong buồn hoài cũng thấy quen. Ngồi buồn ngó có sen, trách sao cõi đời này đỏ đen. Chờ người nơi ấy về đây mang theo dấu yêu, chờ che cho nhau những đêm lạnh lùng. Chờ người đâu thấy người còn hoài xa cách xa, một mình trong đêm lắng nghe gió. Ngồi lại nhấp chén say, lắng trong lòng mình những đắng cay. Ngày dài thấm thoát rơi, muốn quên đi những phận bèo trôi. Ngọc ngà cũng mấy phen, lâm trong buồn hoài cũng thấy quen. Ngồi buồn ngó có sen, trách sao cõi đời này đỏ đen. So deep, so deep. Từ từ nha, mình sẽ chỉnh lại cái cam trên Facebook cho nó đẹp. Mình yêu từ bao giờ? Ok, vậy Lee hát. Mình yêu từ bao giờ cũng lâu rồi Lee chưa có hát. Ok, chúc Lee sẽ hát bài Tìm nữa nha, hy vọng là còn nhiều thời gian. Lee hát một nửa thôi nhé. Em rồi sẽ không còn những mơ mộng,
anh rồi sẽ nuôi lại những hy vọng. Tháng ngày rồi trôi đi mãi, vui buồn kể lại cho ai, tiếng thay đời luôn như thế đấy. Như một áng mây nhẹ thoáng trong lòng, em chợt thấy tim mình cũng rung động. Nếu mai tình yêu chan chứa không còn trở lại như xưa, biết đâu tìm nhau không thấy nữa. Hình như lòng muốn nói, hình như mình yêu rồi. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, em là ai, chúng ta là ai. Đừng tan thành mây khói, đừng xa tận chân trời. Khoảnh khắc tuyệt vời như là mơ, như là mơ, chắc đang nằm mơ. Mình yêu từ bao giờ? Như một áng mây nhẹ thoáng trong lòng, em chợt thấy tim mình cũng rung động. Nếu mai tình yêu chan chứa không còn trở lại như xưa, biết đâu tìm nhau không thấy nữa. Hình như lòng muốn nói, hình như mình yêu rồi. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, em là ai, chúng ta là ai. Đừng tan thành mây khói, đừng xa tận chân trời. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, như là mơ, chắc đang nằm mơ. Hình như lòng muốn nói, hình như mình yêu rồi. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, em là ai, chúng ta là ai. Đừng tan thành mây khói, đừng xa tận chân trời. Khoảnh khắc tuyệt vời, như là mơ, như là mơ, chắc đang nằm mơ. Mình yêu từ bao giờ? Em rồi sẽ không còn những mơ mộng. Yêu nè. Anh rồi sẽ nuôi lại những hy vọng. Cảm ơn Mập nha, cảm ơn mọi người đã dành lời khen. Ok. Hồi nãy, đúng rồi, bài Tìm nhé. Bài Tìm thì chắc là Ly hát. Ly hát chết cha. Bài kia Ly nói Ly hát nữa mà Ly hát hết luôn rồi. Bài Apologize lúc nãy em hát rồi nhưng mà em không có lời cho nên là em hát không được. Đúng rồi, Ly hợp với acoustic. Chiều hoàng hôn buông đã dần phai, cô đơn lang thang trôi qua hết tháng ngày dài. Ý trong thâm tâm ta luôn biết chẳng có ai kề sát vai mỗi khi một vui đau đớn gì. Cuộc đời đã cho tôi niềm tin, nhưng đôi khi mang luôn đi hết chẳng giữ gì. Lặng thầm nhìn về một hình bóng rồi đã xa rồi, để mình tôi lạnh đôi môi nhạt nhạt thôi. Rồi một mùa thu, rồi một mùa thu đã dần qua, đông đến cùng ta mang những lạnh giá vì một người ra đi vội vã. Tôi đi tìm nhưng đêm tôi vẫn đi tìm hoài đến thay. Tim này, dù lòng vẫn biết
mắt. Nên chúng mình dựng xây chẳng còn gì. Ngày đó đổ nát mảnh cơ và đang yêu rất sơ trên sàn. Bỏ sân đi một nơi mơ mơ em đã giữ gì trong nghĩ gì. Khi những ngôi sao chân trời trò chuyện cùng em mỗi đêm. Em gom góp cả ưu phiền lại nhờ mình em trong bóng. Người ra đi vội vã để tôi đi tìm. Trong đêm tôi vẫn đi tìm. Tìm hoài để thấy, thấy để thấy được tình yêu ấy. Ai mãi vẫn mãi còn trong tim đây. Những ký ức ấy vẫn trong tim này. Dù lòng vẫn biết, kỷ niệm đang lỡ những mong. Còn là điều gì khi ký ức đã vỡ tan? Từng ngày trắng vắng quanh hiu, lòng còn ngập tràn ký ức thật nhiều. Để rồi vẫn thấy luôn chờ bờ ta vẫn ta. Ok, bây giờ bài cuối cùng Ly sẽ hát bài xe đạp nha. Tại vì Ly hát bài này hơn lắm. Cảm ơn Trà. Ủa, quên lộn, không cảm ơn Trà nha. Bài này mỗi lần Ly hát bài này là Ly có xe. Ly hát bài xe đạp nha. Mùa đông. Bài mùa đông. Chị không biết hát đoạn sau. Dường như nắng đã làm má em thêm hồng, làn mây bay đã yêu tóc em, chợt nhìn anh khẽ cười khiến em thẹn thùng, áo trắng em bây giờ tan trường, đạp xe nơi sân trường tóc em buông dài, lặng thinh anh ngóng trông. Shit.
chiều nguyện mong ngóng vẫn đó nơi hàng cây già đợi nhau vu vơ anh mang tên em trong giấc mơ rồi mùa thi chợt đến bồi hồi nhìn phương xa đợi chờ một chút mưa cho đôi mình được đứng bên nhau thật lâu giờ trên từng bước chân cuộc đời anh đặt